gentlemen, warmly welcome to our unique club of Blooming Primary School. Xin nhiệt liệt chào mừng quý thầy cô và toàn thể cả bạn về dự buổi sinh hoạt câu lạc bộ tiếng Anh của trường học Blooming. First of all, let me wish all our teacher and all our students here happiness and success. Lời đầu tiên, cho phép chúng em được gửi tới quý thầy cô và toàn thể cả bạn lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Ladies and gentlemen, English Club of Blooming Primary School was set up 3 years ago. It took all the members time to involve our English Ramani interacting activity. And now we are feeling more confident to communicate with others. Câu lạc bộ tiếng Anh trường học Bình Minh được thành lập cách đây 3 năm. Thông qua hoạt động thú vị, mỗi thành viên đã có những cơ hội quý giá để cải thiện tiếng Anh của mình. Chính vì vậy mà giờ đây, chúng em đã cảm thấy tự tin hơn giao tiếp bằng tiếng Anh. And today, English Club of Blooming Primary School is very happy to welcome all of you coming to the English Club today. Firstly, I would like to introduce Miss Bùi Thanh Trúc, the principal of Blooming Primary School, Miss Trần Thị Hà Lý, the vice principal of Blooming Primary School, and warmly welcome all English teachers, all the members of the English Club of Blooming Primary School, as well as teachers in our school. Clap your hands to welcome them. I hope that you will have a very good time with English Club today. Chúng ta hãy nồng nhiệt chào đón cô giáo Bùi Thị Thanh Trúc, hiệu trưởng nhà trường, cô giáo Trần Thị Hải Lý, phó hiệu trưởng nhà trường cùng các đoàn thành viên trong câu lạc bộ. Hy vọng rằng chúng ta sẽ có một ngày thật tuyệt vời và ý nghĩa. Xin các bạn cho một tràng pháo tay thật lớn nào. And to open the meeting today, let's come to the music show to welcome all of you. Kính thưa quý thầy cô, thưa các bạn, trái đất là tài sản vô giá của toàn nhân loại. Trái đất là ngôi nhà chung của chúng ta, nơi cho ta sự sống với bao vẻ đẹp của sự bình yên, của niềm hạnh phúc, của tình yêu thương. Chúng ta hãy cùng cảm nhận vẻ đẹp nên thơ ấy qua ca khúc It's a Small World. Và cùng chúng ta tạo nên một màu xanh hòa bình cho ngôi nhà chung của chúng ta, các bạn nhé. Now, please welcome to a beautiful performance of English Club with the meaningful song, It's a Small World.